Rồi hello mọi người, tiếp tục một video khác mọi người. Tự nhiên tôi để lâu quá, tôi không có để ý cái màn hình, tự nhiên nó văng cái video tôi mất tiêu luôn nha mọi người. Làm hại. Cái video kia nó chỉ có được một chút xíu thôi, nó đã hết rồi nha mọi người. So thằng nhỏ nó đòi uống nước, tôi đứng tôi đợi hoài cái gì văng luôn video luôn. Năm nay sao quán dắt quá trời, năm nay dắt quá trời, nó nói năm rồi quá trời đông đi mất trang. Năm rồi tại dịch bệnh quá chưa ai chưa có đi được. Không tính em đi chị. Cái năm rồi đi quá trời đông luôn, năm nay thôi chắc bé năm nay tại cũng như năm rồi thì lâu quá bệnh không có đi đâu được, cái hồi cho đi cái mà quá trời ta đi. Nó nói năm rồi hả? Chỗ gửi xe. Đụng chết bà nào tôi liệu rồi mọi người. Tôi đi tôi dắt cái bực đá, tôi tưởng nó bằng hết, tôi đi tôi dám cái bụp ở đâu mà gì. Sợ đây nó đông, bên nó gửi xe mà nó nhóc. Hai cô cháu mày tào lao quá. Hai cô cháu nó tào lao quá mọi người. Cô cháu nó tào lao quá. Năm nay không thấy chắc trời tối sẽ đông hơn á mọi người. Giờ này những cái nắng quá ta làm biến đi ha. Ban tổ chức yêu cầu các đơn vị và khách tham quan giữ gìn vệ sinh chung và mở rác đúng quy định. Ban tổ chức yêu cầu các đơn vị tham gia lễ hội cứu tôi, khẩu trang khi chế biến, thức ăn được che đậy chống diều, cứu tôi. dụng cụ đựng thức ăn phải được vệ sinh. Cái này đi quay phim kiểu gì trời? Trong chế biến có nguồn gốc xuất xứ rõ ràng theo quy định của ban tổ chức. Xin cảm ơn. Cái bà đó bà là không, tôi không nói được gì hết chưa. Xui hết mọi người. Cái hồi là phải vô trong kia quay ra mới nói chuyện được chứ cái lo đó quá trời cái lo đó rồi ha. Cái lo đó quá trời cái lo đó rồi. Tao đi cho lẹ, tao bị cái lo đó ảnh hưởng tao quá trời rồi. Ở quay phim cái gì bà mất tiêu rồi. Đi xích qua đây coi, bánh đợi tôi xíu, cái lo nó vẫn còn rất là lớn nha. Trời tôi bắt cái lo quá trời cái lo luôn, nội ơi lo la khủng khiếp á mọi người. Cái lo nó la trời ơi, la không lợi, cái miệng tôi dùng tôi làm không lợi cái lo nữa đó cho mọi người biết. Đi vô sát ai đang quay cho mọi người thấy rõ hết mọi người ơi. Đụng mấy bé ơi. Cái miệng tôi dùng tôi trời ơi, trong đây cái lo đó trời ơi. Ủa alo. Ủa alo cứu tôi. Trời đất ơi. Rồi cái này là cái này quay phim mà nói cái gì mọi người? Cái này là không nói được gì đâu nha mọi người, tại vì biết không? Ở phía trước một cái lo, phía giữa một cái lo, rồi mình nói cái gì giờ? Trời chắc tôi chết. Thôi cái này mọi người chịu khó là mọi người coi hình để được nghe tiếng nha. Chứ mấy cái lo là không bao giờ nói được. Cái lo như gì rồi mọi người la cái gì trời? Ở dưới đây đâu có gì đâu Bảo. Dưới đây là khu thôi trở lên đi, cái khu này cái khu làm đó mà giờ đây người ta đâu có làm. Hả? Cái gì? Người ta mệt quá Báo. Một đợt cũng đủ đi, tao đi một mình luôn. Cái này là coi như là phá mấy bạn luôn hả mấy bạn? Phá luôn. Nghĩ sao mà đi phá mấy cái lo như vậy rồi làm gì ai nói được cái gì trời. Like cũng không nói được, mà quay cũng không nói được luôn. Nó rất là
Cái đó là nha, nó nói là su nha. Trời, cái này mà la chắc vui lắm á trời, chắc la chắc banh có hồng quá. Chứ nhà có quay không? Chắc không quá. Tại vì như gì rồi quay cái gì? Quay cho có quay sơn cái thôi. Giờ tao bị mấy cái lo là tao chết. Tao chết với mấy cái lo này. Su với mọi người. Đường này đi quay phim. Cái này là mọi người có hồi chụp hình thôi. Không, hồi chụp hình thôi, quay về chụp hình thôi. Chỗ nào đẹp đẹp cái mình chụp lại, mình đăng lên, mình làm video của mình là mình đăng lên cho đẹp vậy thôi chứ mình không dám mấy nữa. Cái nó khác tới. Trời ơi, tới nữa kìa chứ hết gì bạn. Mọi người gắng chịu khó nha mọi người, cái này là mọi người chịu coi hình giùm em đi chứ giờ mà là em không bao giờ em nói chuyện được. Tại vì 3-4 cái lò nó sẽ cản hết đường của mình luôn. Trước một cái, giữa một cái và sau một cái nó phát liên tục luôn, đó là mọi người không có được nói gì hết trơn. Nói không mới lợi cái lò nha. Cái lò là người ta phát ra tiếng, còn mình là phải nói mới ra tiếng nha. Chết luôn chuyện này. Cái này mình gán mình quay cho có hết đường này thôi cho mình nghỉ nha mọi người, chứ mình không có nói lại mấy cái lo rồi, quá trời mấy cái lo nha. Mình là không có cắt ghép nha. Chẳng những gì mà luôn hút luôn ca nhạc bên đây có này mà bên đây có là bên đây có bán đồ, bên đây có bán đồ. Tuyên truyền an toàn thực phẩm lễ hội 1, nguyên liệu về chế biến phải bảo đảm an toàn thực phẩm, quá trời rồi, có nguồn gốc, quá trời. Chơi bả đi. Thức ăn bày bán trên bàn, giá để cách mặt đất 60 cm. Cái này là mấy bạn quay phim quay không được rồi nha, phải quay về mà mọi người cắt ghép, mọi người cắt ghép vô mới được, chứ bây giờ là mình quay sống. Mình quay sống nó không bao giờ quay được rồi nha mọi người, tại vì nó rất là ồn, mấy cái lo rất là ồn luôn. Cái chỗ nó nói chuyện liên tục, nó nói từ đầu tới giữa tới cuối luôn, nó vẫn còn nói nha mọi người, cực kỳ khó chịu với mấy cái lo luôn nha. Ở đây đồ khô quá trời luôn nè, đây mứt quá trời luôn nè mọi người ơi. Vô đây nó đỡ được xíu á mọi người, vô đây nó đỡ, hình như nó ngược cái hướng của cái gió hay sao, nghe mấy cái lo đó nó đỡ rất là nhiều. Trời cái gì mà tôi nghe tiếng lo không tôi muốn xỉu. Mới đầu vô tôi móc cái điện thoại tôi quay, tôi trời ơi cái gì mà lo dữ vậy. Tới bây giờ trời ơi cứu tôi. Cứu tôi, đợt này tôi quay mọi người có thôi nha, có thôi nha mọi người, chứ mọi người đừng có nói là video rồi để tao ồn quá nha. Nó ồn còn hơn tôi nữa đó trời, ồn hơn cái miệng của tôi nữa, đó là một cái biết rồi đó. Chịu khó nha mọi người, coi này coi cho có thôi nha. Rồi tao khỏe dễ sợ. Hồi mình sẽ nói chung là mình đi cho hết một vòng đi, cái mình mới quay lại, cái mình coi chỗ nào đẹp cái mình chụp hình thôi ha mọi người. Trong đây cũng có nước miếng đó bạn, mình chụp hình nó đẹp đẹp thôi nên mình đăng thôi, chứ bây giờ trời ơi thôi đã lại đảo vô chưa còn đường kia mà. Chà chóng mặt thiệt. Ở đây có bán nho, nó là bác nho cây đang trồng nè bác. Ở đây đồ gan nha mọi người. Ở đây rong biển hộp luôn nè, quá trời luôn. Có bán cả nho cây nha mọi người. Ghê không? Ghê chưa? Trong đây thì nó đỡ cái tiếng lo được một xíu, nhưng mà vẫn còn vòng rất là lớn nha mọi người. Đợt này là quay sơn vòng cho mọi người coi thôi, bắt đầu quay là chụp hình thôi, chứ bây giờ là không có quay được nhiều, tại vì cái lo nó ảnh hưởng rất là dữ. Nó nói trời cái lo nó còn dữ hơn tôi, nó dành cho nó hoài. Nó dành nói quá trời, nó dành nói tôi nói không lợi nữa luôn. Rồi giờ này nắng ấm xa dần nữa, nắng không có xa mà nó táp vô không được muốn chết.
Nắng nó sát vô không nha mọi người, rất là mệt. Rồi thêm mấy cái lo đó là không bao giờ nói chuyện được luôn. Ra tới đây là tôi hết nói chuyện được rồi đó. Ra tới đây là tôi chịu thua, thấy không? Nó phán rất là lớn, nó rất là khó chịu. Tôi đã nói cái miệng tôi rất là bự rồi đó cho mọi người biết, nhưng mà bây giờ tôi nói không lời. Mọi người gái chịu khó đi nha mọi người ơi. An Giang, Đồng Tháp, Bình Thuận và thành phố Cần Thơ hứa hẹn sẽ mang đến cho người dân và du khách Tiền Giang nhiều trải nghiệm thú vị, hấp dẫn khi thưởng thức các loại bánh nướng từ các địa phương, vùng miền trong cả nước. Ban tổ chức kính mời người dân và du khách đến tham quan cùng trải nghiệm và thưởng thức các loại bánh dân gian. Ban tổ chức lễ hội bánh dân gian Nam Bộ lần thứ 10 năm 2023 xin kính chào quý khách. Lễ hội bánh dân gian Nam Bộ là sự kiện thường niên cấp quốc gia tại thành phố Cần Thơ được tổ chức vào dịp giỗ tổ Hùng Vương mùng 10 tháng 3. Gán thôi giùm tôi một vòng nha mọi người, gán chịu khó mọi người nghe tiếng lo xíu nha, cho giờ tôi không có đấu là cái tiếng lo rồi, lo quá trời mấy cái lo. Cái bánh này dễ thương nghe, nữa hồi về mình sẽ coi cái chỗ nào dễ thương gì đó cái mình chụp lại vài tấm hình nha mọi người, chứ bây giờ mình không nói lợi mấy cái lo đâu. Gần cuối đường rồi nha mọi người, gần cuối đường rồi ha, gần cuối đường rồi mọi người sẽ thấy phía đó là phía cuối đường nha mọi người, là hết luôn cái đường á. Rồi đợt này tôi phải công nhận là tôi rất là mệt, cực kỳ mệt với mấy cái tiếng lo. Hay năm rồi đâu có đâu, hay mọi người, năm rồi rất là im dịu. Năm rồi cũng có phát cái lo, nhưng mà phát ở đầu á, vô là kêu đeo khẩu trang, thực hiện khoảng cách rồi mọi người. Nhưng mà năm nay nó phát cái khác mà nó còn mệt hơn nữa chứ mọi người, mệt, cực kỳ mệt nha mọi người. Mày đi từ từ đó, mày đi từ từ được không? Nhưng mày đi mày để cho tao quay cái hình ảnh đâu chứ, tao quay nãy giờ tao đi toàn ngoài đường thấy người không, giống thấy bánh thấy trái gì hết trơn á. Kệ cô Hai đi, cô Hai mày đi đâu kệ bả đi. Đứng cái mấy cái đèn nóng quá, kệ mấy cái đèn nóng quá nha mình. Ôi trong đây, ê tắt cái lo rồi, mừng quá, mừng quá. Trời ơi mừng quá, mừng quá mọi người ơi. Giờ đây mà mọi người có thể nói chuyện được ở đấy mọi người, coi rồi giờ này ai có muốn quay phim thì giờ này mọi người móc camera quay liền lẹ nha mọi người ơi, để một hồi lo nó phát rồi nó là chết liền ha. Bây giờ ba cái lo nó tắt hết rồi nha mọi người, mấy cái lo nó đã tắt hết, mọi người có thể nói chuyện được bình thường, ok rồi đó, ổn rồi đó, ổn. Tôi tưởng nó là bất ổn rồi chứ, nhưng mà ok ổn nha mọi người, ok tôi ổn, tôi ổn. Ổn nha mọi người. Bánh đậu này ở đâu mình thấy bán rất là nhiều sạp nha mọi người, bánh đậu á. Đúng rồi ha, xô xô rất là xô nha, khỏe rồi ha mọi người, khỏe rồi ha. Cho nên mà ai mà có muốn quay thì mọi người móc điện thoại mọi người quay đi nha, để cho nó đừng có bị ảnh hưởng đến cái tiếng lo nha mọi người. Trời ơi nghe cái tiếng lo tôi trúng cả mặt, nó đẹp nha, mà hồi tôi sẽ quay là tôi chụp hình cái gì chọt này giờ. Hồi tôi sẽ quay tôi chụp hình nha mọi người, như dự định đi mọi người ơi, chứ bây giờ mà tôi quay phim nữa nghe lỡ nó phát lo lên cái nữa là tôi su luôn ha. Ủa đi ra ngoài nè Báo ơi. Trong đó là kem cuộn nha mọi người. Chỗ này là chỗ đồ ăn đồ uống có nước rồi nha mọi người, người ta bán sẽ có bàn như thế này ha, sẽ bún rồi ha, bún hủ tiếu rồi ha mọi người. Đây là bánh khô nè, nem nướng đã đạp rồi. Ăn nước không ăn chay? Gì chỉ gì? Ăn gì ghé lựa luôn chị ơi. Bún Thái nha mọi người. Đây nè. Xuống đây, qua đây cô dắt.
lạc nha mọi người đi nhớ giữ gìn trẻ em cẩn thận nha, nói không dám tôi là nắm đầu lại vậy nè. Dám tôi là nắm đầu là nó có lạc, nắm đầu lại ra đừng không có lạc nha mọi người. Nắm đầu lên sẽ không lạc nha mọi người. Nhưng mà lạc rồi đó thấy chưa, giờ nó không biết ai là ai hết, vì nó là lạc nó khóc rồi. Trên đây giống là nhiều nem nướng, nem bò lưỡi được nha mọi người, chân gà ha, tôm nướng quá trời luôn, đồ nướng quá trời nè mọi người ơi. Nem nướng kìa. Rồi đây là cuối đường nha mọi người. Bên kia còn nữa mà thôi đi. Tôi sẽ không quay, tôi sợ mấy cái lo quá. Này có cái lo mọi người thấy không? Nó cái lo là có cái lo liền, tôi nó phát lên một cái là tôi chết. Ồ, cái nồi này là bún cua gì ngon quá trời nè mọi người ơi. Giò heo. Ôi ngon quá. Rồi kết thúc video nha mọi người, trời tôi mệt lắm rồi. Tôi tranh đấu với mấy cái lo nãy giờ cỡ 5-7 phút tôi mệt quá rồi. Giờ tôi đi ra chụp hình nha mọi người.